Quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin thứ 6 ngày 9 tháng 7 hôm nay sẽ có các tin tức đáng chú ý sau. Căng thẳng Mỹ-Trung Đài Loan căng như dây đàn thời gian qua đã có dấu hiệu hạ nhiệt khi mới đây quan chức trong chính quyền Tổng thống Joe Biden lần đầu tiên tuyên bố công khai không ủng hộ Đài Loan độc lập. Đáng chú ý, hành động này diễn ra sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố sẽ nghiền nát bất kỳ nỗ lực nào muốn ngăn chặn sự thống nhất của Đài Loan vào đại lục. Phải chăng, đứng trước lằn ranh đỏ của Bắc Kinh, Washington cũng phải nhượng bộ? Chi tiết các tuyên bố trên, chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong phần chi tiết của bản tin. Một số thông tin nổi bật khác. Căn cứ quân sự của Mỹ tại Iraq bị tấn công dồn dập. Về chiến sự ở Trung Đông, quân đội Afghanistan Taliban giao tranh ác liệt, giành quyền kiểm soát lãnh thổ. Giữa căng thẳng, nhóm Taliban bày tỏ sự hoan nghênh với Trung Quốc, cam kết sẽ bảo vệ hết mình người dân Trung Quốc ở Afghanistan. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden đề xuất chính sách mới về tình hình Afghanistan sau khi rút quân. Anh cũng đã rút gần hết lực lượng quân sự khỏi khu vực này. Ở một diễn biến khác, hàng trăm người dân Nigeria xuống đường biểu tình, kêu gọi chính phủ chấm dứt các cuộc tấn công và bắt cóc. Các nhà quan sát mới đây cho biết, Mỹ vẫn đang thực hiện chính sách cân bằng một cách tinh tế giữa Đài Loan và Trung Quốc. Những bình luận gần đây của một quan chức cấp cao Nhà Trắng phản đối tuyên bố độc lập của Đài Loan cho thấy giới hạn của Mỹ trong việc ủng hộ hòn đảo. Điều này cũng báo hiệu rằng Hoa Kỳ vẫn chưa sẵn sàng vượt qua ranh giới đỏ của Bắc Kinh đối với Đài Loan. Trung Quốc luôn tuyên bố Đài Loan là một phần lãnh thổ của mình và nhiều lần cảnh báo nếu hòn đảo tuyên bố độc lập thì sẽ dẫn đến chiến tranh. Phát biểu tại một sự kiện do Hiệp hội Châu Á tổ chức vào thứ Ba ngày 6 tháng 7, điều phối viên khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương của Nhà Trắng, ông Kurt Campbell, cho biết chính quyền Tổng thống Biden không muốn vượt qua lằn ranh đỏ lớn này của Bắc Kinh. Ông Campbell nói rằng Hoa Kỳ ủng hộ mạnh mẽ một mối quan hệ không chính thức với Đài Loan, nhưng không ủng hộ hòn đảo độc lập. Đài Loan có quyền được sống trong hòa bình và Mỹ ủng hộ việc hòn đảo tham gia vào các tổ chức quốc tế, đặc biệt là trong lĩnh vực y tế toàn cầu. Đây là lần đầu tiên một quan chức trong chính quyền Tổng thống Biden tuyên bố công khai về vấn đề lằn ranh đỏ của Bắc Kinh. Việc này được xem như là một tín hiệu mới nhất của Mỹ gửi đến cả Trung Quốc và Đài Loan. Đáng chú ý, phát biểu trên của vị quan chức Nhà Trắng trên phát ra sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố một cách cứng rắn tại lễ kỷ niệm 100 năm thành lập của đảng Cầm quyền rằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm ngăn chặn sự thống nhất hoàn toàn của Đài Loan và đại lục đều sẽ bị nghiền nát. Điều này càng chứng tỏ, đứng trước lằn ranh đỏ của Trung Quốc, Mỹ phải nhượng bộ. Thung Li Wen, giám đốc điều hành của Tổ chức Nghiên cứu Hòa bình Châu Á-Thái Bình Dương, một tổ chức tư vấn của Đài Loan cho biết, bình luận của ông Campbell phản ánh mong muốn của chính quyền Tổng thống Biden trong việc tránh xa chủ đề độc lập. Nhưng đồng thời, bình luận cũng có nghĩa là Mỹ có thể nâng cấp hơn nữa quan hệ với Đài Loan, miễn là nước này không vi phạm chính sách một Trung Quốc hoặc vượt qua lằn ranh đỏ. Một dấu hiệu gần đây cho thấy rõ thêm về sự lựa chọn của Mỹ, đó là khi đội phản ứng COVID-19 của Nhà Trắng đăng một bài viết về hoạt động hỗ trợ vaccine trên Twitter, trong đó có hình ảnh lá cờ của Đài Loan cùng với những nước khác. Ngay sau đó, lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn đã chia sẻ lại bài đăng này với dòng trạng thái: "Cảm ơn sự hào phóng của Hoa Kỳ, chúng ta sẽ cùng nhau đánh bại đại dịch này." Tuy nhiên, sau đó, đội phản ứng COVID-19 của Nhà Trắng đã xóa bài đăng trên Twitter. Kể từ năm 1979, chính sách của Hoa Kỳ đối với Đài Loan đã được định hướng theo một số chủ trương, bao gồm 3 thông cáo chung thiết lập quan hệ chính thức với Bắc Kinh và 6 bảo đảm, cam kết không tham vấn Bắc Kinh về các vấn đề cốt lõi của Đài Loan. Đạo luật quan hệ Đài Loan năm 1979 cũng cam kết Mỹ cung cấp vũ khí để giúp Đài Loan tự vệ. Dù ngày càng có nhiều lời kêu gọi từ một số thành viên Quốc hội yêu cầu Mỹ nối lại quan hệ chính thức với Đài Loan và chấm dứt chính sách một Trung Quốc. Nhưng thư ký báo chí Lầu Năm Góc John Kirby mới đây cho biết, chính sách của Mỹ đối với Đài Loan vẫn sẽ không thay đổi, vẫn sẽ tiếp tục tuân thủ chính sách một Trung Quốc. Trong một diễn biến khác, hôm thứ Năm vừa qua, lực lượng quân đội Iraq cho biết đã có 3 quả rocket được nhắm vào Đại sứ quán Mỹ tại nước này. Tiếp theo sau đó là các cuộc tấn công liên tiếp bằng rocket và máy bay không người lái vào các căn cứ quân sự Mỹ tại Iraq và quốc gia láng giềng Syria. Nguồn tin cho biết đại sứ quán không bị thiệt hại gì, nhưng có 3 địa điểm trong vùng xanh ở Baghdad bị thiệt hại, hiện chưa rõ số lượng thương vong. Một loạt các cuộc tấn công gần đây nhằm vào các cơ sở quân sự và cơ quan Mỹ tại Iraq được quy trách nhiệm cho các nhóm vũ trang được Iran hậu thuẫn dưới danh nghĩa lực lượng bán quân sự. Mỹ với lực lượng 2.500 binh sĩ đang được triển khai tại Iraq như một phần của liên minh chống nhà nước Hồi giáo tự xưng IS, là mục tiêu của gần 50 cuộc tấn công trong năm nay.
đặc biệt trong những ngày qua khi ghi nhận sự gia tăng tần suất của các cuộc tấn công. Trước đó, vào thứ Tư đã có 14 quả rocket được bắn vào một căn cứ không quân của Mỹ ở tỉnh Anbar, miền Tây nước này, khiến cho 2 nhân viên bị thương nhẹ, theo thông tin từ Liên quân. Chuyển sang các tin tức chiến sự căng thẳng tại Afghanistan. Mới đây, lực lượng quân sự Afghanistan đã giành lại quyền kiểm soát thủ phủ một tỉnh phía Tây nước này, vốn bị lực lượng phiến quân Taliban tấn công vào hôm trước. Bộ Quốc phòng Afghanistan vào hôm thứ Năm ngày 8 tháng 7 đưa tin, hàng trăm binh sĩ nước này đã được triển khai tới khu vực phía Tây nhằm đảm bảo tình hình. Bên cạnh đó, lực lượng quân sự Afghanistan và Taliban vẫn đang giao tranh ác liệt ở ngoại ô Kuala Ino, thủ phủ tỉnh Bangi, nằm gần biên giới với quốc gia láng giềng Turkmenistan. Vào hôm thứ Tư ngày 7 tháng 7 vừa qua, phiến quân Taliban đã tổ chức nhiều cuộc tấn công và chiếm được các căn cứ điểm quan trọng của thành phố, trong đó bao gồm trụ sở cảnh sát và các tòa nhà chính phủ. Quốc gia Trung Á này hiện đang phải hứng chịu rất nhiều đợt tấn công của Taliban sau khi Mỹ và các lực lượng đồng minh rút khỏi sau cuộc chiến kéo dài 2 thập kỷ. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Afghanistan thông tin cho biết, hiện tại khu vực Aqua Ino hoàn toàn nằm trong sự kiểm soát của chúng tôi và lực lượng an ninh đang tiến hành các hoạt động truy quét Taliban ở các khu vực ngoại ô. Thiệt hại của hai bên chưa được công bố, nhưng nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Afghanistan cho hay có 69 binh sĩ Taliban bị tiêu diệt trong một cuộc nổ súng. Bên cạnh đó, lực lượng chính phủ cũng thu giữ một lượng lớn vũ khí và đạn dược của Taliban. Tuy nhiên, phần còn lại của tỉnh Bangi hiện vẫn còn nằm trong tay Taliban. Trong khi đó, Taliban lại nói rằng họ đã kiểm soát được hơn 200 quận tại 34 tỉnh thành, chiếm hơn một nửa đất nước. Các thành phố chính và thủ phủ của các tỉnh hiện vẫn đang được chính phủ Afghanistan kiểm soát. Trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với This Week in Asia, phát ngôn viên của nhóm phiến quân Taliban Suhail Sabin cho biết họ đang kiểm soát 85% đất nước và sẽ đảm bảo an toàn cho các nhà đầu tư và công nhân Trung Quốc nếu quay trở lại Afghanistan. Chúng tôi hoan nghênh họ, nếu họ có đầu tư ở đây, tất nhiên chúng tôi sẽ đảm bảo an toàn cho họ. Sự an toàn của họ là rất quan trọng đối với chúng tôi, ông Sinha cho biết. Đồng thời, người phát ngôn của Taliban cũng cho biết họ sẽ không cho phép những người Duy Ngô Nhĩ ly khai khỏi Trung Quốc trước đây đến Afghanistan tị nạn nữa. Taliban cũng sẽ ngăn chặn Al-Qaeda hoặc bất kỳ nhóm khủng bố nào khác hoạt động ở đó. Taliban coi Trung Quốc là một người bạn như đối với Afghanistan và sẽ hy vọng nói chuyện với chính quyền Bắc Kinh về việc tái thiết đầu tư càng sớm càng tốt. Cuộc phỏng vấn diễn ra khi Taliban tiến vào các tỉnh phía Bắc của Afghanistan sau khi quân đội Mỹ gần như rút hoàn toàn khỏi Afghanistan. Các cơ quan tình báo của Mỹ cho rằng chính phủ ở thủ đô Kabul có khả năng sụp đổ trong vòng 6 tháng sau khi Mỹ rút quân, cho phép Taliban trở lại nắm quyền 20 năm sau khi bị lật đổ. Nói về động thái mới nhất của Mỹ hiện nay đối với chiến sự ở Trung Đông, Tổng thống Joe Biden vừa đưa ra những đề xuất chính sách mới cho Afghanistan, giữ đúng lời hứa của mình trước đó khi chính quyền của ông nói sẽ không ngoảnh mặt làm ngơ nếu quân đội Mỹ rút quân về nước. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết, sáng ngày mai theo giờ Mỹ, Tổng thống Biden sẽ có cuộc họp với Hội đồng An ninh Quốc gia để thảo luận về cập nhật tình hình rút các lực lượng quân sự Mỹ khỏi Afghanistan. Bà cũng nói thêm, đầu giờ chiều mai, Tổng thống sẽ đưa ra những giải pháp nhằm đẩy nhanh quá trình rút quân cũng như giải pháp hỗ trợ an ninh và nhân đạo dành cho lực lượng an ninh Afghanistan và người dân nước này. Chia sẻ với báo giới, bà Psaki giải thích rằng, một trong những lý do khiến Tổng thống đi đến quyết định rút quân khỏi quốc gia Trung Á này là vì ông cảm thấy quân sự không phải là giải pháp tốt cho Afghanistan, quốc gia đã bị tàn phá nặng nề sau 20 năm chiến tranh. Thay vào đó, các giải pháp chính trị và ngoại giao sẽ là hướng đi đúng đắn cho quốc gia này. Bà Psaki cũng khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục hỗ trợ nhân đạo và an ninh cho Afghanistan. Mỹ vẫn đang cùng chính quyền Afghanistan thảo luận về cách thành lập các lực lượng chống khủng bố, cũng như tích cực sơ tán hàng nghìn thông dịch viên và những người Afghanistan đã hỗ trợ Mỹ. Tướng Austin Miller, chỉ huy lực lượng Mỹ tại Afghanistan sẽ tiếp tục chỉ huy quân đội Mỹ ở Afghanistan trong vài tuần tới, nhưng không rõ cụ thể đến thời điểm nào. Mỹ dự kiến sẽ giữ lại ít nhất là 650 quân để bảo vệ đại sứ quán và các trụ sở ngoại giao của nước này tại Afghanistan. Trung Quốc vẫn đang sẵn sàng tham gia và mở rộng hợp tác với Afghanistan, tìm cơ hội lấp đầy khoảng trống quyền lực mà Mỹ để lại, thì Anh cũng đang dần rút hết lực lượng của mình ra khỏi cuộc chiến kéo dài 2 thập kỷ. Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết hầu hết quân đội Anh đã được rút khỏi Afghanistan vào hôm thứ Năm ngày 8 tháng 7. Việc rút quân chấm dứt vai trò chính thức của Anh trong cuộc xung đột kéo dài 2 thập kỷ, trong bối cảnh lo ngại sự ra đi của các binh sĩ nước ngoài có thể dẫn đến một cuộc nội chiến hỗn loạn.
Lực lượng Anh lần đầu tiên được triển khai tới Afghanistan vào năm 2001 sau vụ tấn công ngày 11 tháng 9 nhắm vào Hoa Kỳ và đóng một vai trò quan trọng trong các hoạt động chiến đấu cho đến năm 2014. Tổng cộng là 457 binh sĩ Anh đã thiệt mạng tại nước này. Vào hôm 8 tháng 7, hàng trăm người dân ở bang Kaduna, phía tây bắc Nigeria, đã xuống đường biểu tình thể hiện sự tức giận với chính phủ khi để các vụ bắt cóc và cướp bóc không ngừng gia tăng ở khu vực này. Những người biểu tình cầm biểu ngữ và phong tỏa các con đường, kêu gọi sự giúp đỡ của chính quyền nhằm chấm dứt các vụ tấn công và bắt cóc diễn ra ở khu vực này của đất nước. Cuộc biểu tình diễn ra vài ngày sau hàng loạt vụ bắt cóc như vụ 150 học sinh tại một trường nội trú đã bị bắt đi bởi những kẻ có vũ trang, vụ bắt cóc 6 người tại bệnh viện, trong đó có một đứa trẻ 1 tuổi, và một cuộc xâm nhập vào nhà khiến cho hơn 18 cư dân mất tích. Người dân ở bang Kaduna và người biểu tình Give Andy đã không kiềm chế được sự tức giận mà thốt lên rằng chính phủ không có sự cai trị ở đây, nơi đây không có lương thực, mọi người đang rất đau khổ, như vậy là quá đủ rồi. Daniel Luka, thủ lĩnh của nhóm biểu tình đã kêu gọi cảnh sát và quân đội làm nhiều hơn nữa để giúp đỡ những người dân không có vũ khí chống lại những kẻ tấn công. Một người biểu tình khác, Florence Jones, cho biết mẹ cô được một kẻ bắt cóc giúp đỡ, đã tìm cách trốn thoát nhưng anh trai cô vẫn mất tích. Những người đàn ông có vũ trang được cho là kẻ cướp đã bắt cóc nhiều người và mục tiêu của họ là đòi tiền chuộc. Họ đã bắt cóc gần 1.000 người trong các cuộc đột kích vào trường học kể từ tháng 12 năm 2020, với hơn 150 người trong số đó vẫn đang còn mất tích. Vào tháng 2, Tổng thống Muhammadu Buhari đã hối thúc chính quyền các bang xem xét lại chính sách thưởng tiền và phương tiện cho những tên cướp, đồng thời cảnh báo rằng chính sách này có thể phản tác dụng một cách thảm hại. Bản tin thời sự quốc tế đến đây đã kết thúc. Cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.